một tiêm kích Việt Nam bị bắn rơi giữa không phận quốc tế và chỉ trong vài giờ, toàn bộ bán đảo Triều Tiên rơi vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Từ một sai lệch nhỏ trong radar, chuỗi phản ứng dây chuyền đã biến khu vực yên bình thành điểm nóng toàn cầu. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua toàn bộ diễn biến của chiến sự ấy, từ khoảnh khắc đầu tiên trên bầu trời cho đến những cuộc đối đầu căng thẳng giữa Triều Tiên và Hàn Quốc. Từng phút, từng quyết định đều mang ý nghĩa sống còn. Nếu bạn yêu thích những video mô phỏng chiến lược, những câu chuyện quân sự được kể bằng góc nhìn chân thực và nhiều dữ liệu, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Vì ngay bây giờ, bạn sắp theo dõi một trong những tình huống quân sự kịch tính nhất trên bán đảo Triều Tiên. 9 giờ 47 phút, ngày 18 tháng 3 năm 2011, trên vùng biển quốc tế, cách khu vực ranh giới không phận giữa Hàn Quốc và Nhật Bản khoảng 130 km, một tiêm kích của Việt Nam đang thực hiện chuyến bay huấn luyện định kỳ. Nhiệm vụ được xác nhận là bay kiểm tra định vị và hiệu chuẩn radar tầm xa. Phi công liên lạc bình thường với trạm kiểm soát, tín hiệu ổn định, thời tiết tốt. 9 giờ 49 phút, radar của Nhật Bản ghi nhận một chớp sáng nhỏ trên màn hình. Đường tín hiệu tiêm kích Việt Nam bị ngắt đột ngột. Một phút sau, Trung tâm điều phối khu vực nhận cảnh báo khẩn từ hệ thống phòng không Hàn Quốc về việc họ đã khai hỏa một quả tên lửa tầm trung theo quy trình phòng vệ. Cả hai bên đều bất ngờ vì sự trùng hợp này diễn ra cùng thời điểm. 9 giờ 52 phút, trạm radar ven biển Hàn Quốc xác định khu vực rơi xuống biển có tọa độ cách bờ khoảng 80 km. Từ hình ảnh vệ tinh, người ta thấy một vệt khói đen kéo dài trên mặt biển rồi tan dần trong sương. Tín hiệu cấp cứu của phi công Việt Nam được phát trong 12 giây, sau đó mất hoàn toàn. Đến 10 giờ 10 phút, các đơn vị tìm kiếm cứu nạn của Hàn Quốc và Nhật Bản được lệnh xuất phát. Một tàu tuần tra Nhật phát hiện nhiều mảnh kim loại trôi nổi, trên đó có số hiệu trùng với máy bay Việt Nam. Tin tức được xác nhận sau đó 1 giờ, khi Bộ Quốc phòng Việt Nam thông báo đã mất liên lạc với phi công trong nhiệm vụ huấn luyện. Các dữ liệu ban đầu cho thấy hệ thống radar Hàn Quốc có thể đã nhận dạng sai mục tiêu, dẫn đến việc bắn nhầm. Phía Hàn Quốc ngay lập tức ra thông cáo báo chí, nói rằng họ vô cùng tiếc nuối và sẽ hợp tác điều tra. Tuy nhiên, thông tin này nhanh chóng lan rộng, gây phản ứng mạnh trong dư luận khu vực. Tại Hà Nội, cùng ngày, Bộ Ngoại giao Việt Nam gửi công hàm yêu cầu phía Hàn Quốc giải thích rõ nguyên nhân và đảm bảo sẽ điều tra khách quan. Các hãng truyền thông quốc tế liên tục cập nhật, trong khi mạng xã hội xuất hiện nhiều luồng ý kiến trái chiều. Trên biển, đội tìm kiếm vẫn tiếp tục trong điều kiện sóng lớn. Tàu cứu hộ ghi nhận một phần khung thép có ký hiệu quân sự Việt Nam, xác nhận gần như chắc chắn đây là vị trí máy bay rơi. Mọi hoạt động cứu hộ được tiến hành suốt đêm. Sự kiện chỉ kéo dài vài phút nhưng để lại hậu quả nặng nề. Một tiêm kích bị mất, một phi công chưa rõ tung tích và mối quan hệ giữa hai quốc gia đồng minh trong khu vực lập tức căng thẳng. Đêm đó, các hệ thống radar khu vực Đông Bắc Á đồng loạt tăng tần suất theo dõi. Không ai biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo, nhưng toàn bộ khu vực đều chuyển sang trạng thái cảnh giác cao nhất. Từ một vụ bắn nhầm chưa rõ nguyên nhân, bán đảo Triều Tiên bước vào giai đoạn được giới phân tích gọi là đêm cảnh báo đầu tiên của năm 2011. Và đó mới chỉ là khởi đầu cho chuỗi sự kiện nghiêm trọng hơn nhiều, đang dần hình thành phía Bắc vĩ tuyến 38. Chiều ngày 18 tháng 3 năm 2011, sau khi vụ việc tiêm kích Việt Nam bị bắn rơi được xác nhận, toàn bộ khu vực Đông Bắc Á bước vào tình thế căng thẳng. Các cơ quan ngoại giao, quân sự và truyền thông cùng lúc phát đi hàng loạt thông cáo chính thức. Từng dòng thông tin đều được theo dõi sát sao, vì mọi phản ứng ở thời điểm này có thể ảnh hưởng đến an ninh khu vực. Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam gửi công hàm đến Đại sứ quán Hàn Quốc, yêu cầu làm rõ nguyên nhân, cung cấp toàn bộ dữ liệu radar và phối hợp tìm kiếm cứu nạn. Cùng thời điểm, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Việt Nam khẳng định, máy bay chỉ thực hiện huấn luyện, không mang theo vũ khí, không xâm phạm không phận bất kỳ quốc gia nào. Giọng điệu kiềm chế, nhưng thể hiện rõ sự bàng hoàng trước sự cố. Tại Seoul, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Hàn Quốc tổ chức họp báo khẩn. Nội dung thông cáo xác nhận, đơn vị phòng không đã khai hỏa theo quy trình nhận dạng mục tiêu chưa xác định và Hàn Quốc rất lấy làm tiếc về sự việc. Họ nhấn mạnh rằng đây không phải hành động cố ý, đồng thời đề nghị hợp tác điều tra chung. Tại Tokyo, chính phủ Nhật Bản ra tuyên bố kêu gọi các bên giữ bình tĩnh. Bộ Ngoại giao Nhật nhấn mạnh cần sớm làm sáng tỏ nguyên nhân để tránh hiểu lầm, đồng thời thông báo đã hỗ trợ công tác tìm kiếm trên biển bằng 2 tàu tuần tra và 1 trực thăng. Cộng đồng quốc tế lập tức chú ý. Liên Hiệp Quốc, ASEAN và nhiều nước lớn ra tuyên bố mong muốn hai bên xử lý bằng biện pháp ngoại giao. Báo chí quốc tế đồng loạt đưa tin. Hãng tin châu Âu gọi đây là sự cố không mong muốn nhưng tiềm ẩn nguy cơ khu vực. Trên mạng xã hội, nhiều người dân thể hiện sự thương tiếc và mong sớm tìm thấy phi công Việt Nam mất tích. Một số ý kiến khác bày tỏ lo ngại rằng
Vụ việc có thể dẫn đến hiểu lầm giữa các nước đồng minh, dư luận chia làm hai hướng. Một bên kêu gọi bình tĩnh, bên còn lại đặt câu hỏi về trách nhiệm của hệ thống phòng không Hàn Quốc. Các chuyên gia quân sự quốc tế phân tích rằng nguyên nhân có thể đến từ sai lệch nhận dạng radar trong điều kiện huấn luyện phức tạp. Một báo cáo sơ bộ từ Trung tâm Giám sát Hàng không khu vực cho thấy tín hiệu nhận dạng của tiêm kích Việt Nam có thể bị nhiễu trong vài giây trước khi xảy ra sự cố. Điều này khiến hệ thống tự động phân loại sai. Dù vậy, vụ việc vẫn làm dấy lên nhiều tranh luận về quy tắc xử lý mục tiêu chưa xác định trong không phận quốc tế. Nhiều ý kiến cho rằng khoảng thời gian phản ứng quá ngắn có thể là nguyên nhân khiến sai sót xảy ra. Tại Washington, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ bày tỏ quan ngại sâu sắc và khuyến khích hai quốc gia giải quyết qua đối thoại. Trung Quốc và Nga cũng ra tuyên bố tương tự, đều nhấn mạnh tầm quan trọng của ổn định khu vực. Trong khi các kênh ngoại giao liên tục hoạt động, nhiều nguồn tin từ cơ quan phân tích khu vực cho biết Triều Tiên bắt đầu theo dõi chặt chẽ diễn biến. Bình Nhưỡng không đưa ra phản ứng công khai ngay lập tức, nhưng truyền thông nhà nước có bài bình luận ngắn nói rằng sự kiện này cho thấy khu vực đang bị đe dọa bởi chính những người tự xưng là bảo vệ hòa bình. Từ cuối ngày 19 tháng 3 năm 2011, các hoạt động giám sát quân sự quanh bán đảo Triều Tiên tăng mạnh. Radar phòng không Hàn Quốc được lệnh mở rộng phạm vi theo dõi. Một số chuyên gia nhận định các bên đang bước vào giai đoạn phòng bị cao độ, vì bất kỳ sai lệch nào nữa cũng có thể dẫn đến phản ứng dây chuyền. Các nước trong khu vực tạm giữ dòng ngoại giao mềm dẻo, nhưng bên dưới là áp lực rõ ràng. Giới quan sát nhận thấy Triều Tiên có thể sẽ không giữ thái độ trung lập lâu, và chỉ sau 2 ngày, điều đó đã trở thành hiện thực. 6 giờ 0 phút, ngày 20 tháng 3 năm 2011, hệ thống vệ tinh quan sát khu vực Đông Bắc Á ghi nhận nhiều thay đổi bất thường trong lãnh thổ Triều Tiên. Ảnh quét quang học cho thấy các bãi pháo ven bờ phía Tây bắt đầu xuất hiện hoạt động di chuyển xe cơ giới hạng nặng. Nhiệt lượng phát ra từ khu vực nhà chứa máy bay tại căn cứ Wonsan và Suncheon tăng đột ngột, cho thấy động cơ phản lực đang được khởi động. Tại Trung tâm Chỉ huy Liên quân Hàn Quốc, radar mặt đất và radar tầm xa di động ghi nhận hàng chục tín hiệu di chuyển từ hướng Bắc. Các tín hiệu này xuất hiện đều đặn theo đội hình từng cụm di chuyển về phía giới tuyến. Hệ thống giám sát xác định đó là đoàn xe chở thiết bị pháo binh và hệ thống phóng tên lửa tầm ngắn. Còi báo động cấp 2 vang lên tại nhiều căn cứ dọc khu phi quân sự. Các trạm radar tiền tiêu được lệnh mở chế độ quan sát toàn hướng, duy trì liên lạc liên tục với trung tâm điều phối ở Seoul. Giọng radio phát xen lẫn tiếng gió thông báo ngắn gọn từng thông số mục tiêu. 6 giờ 30 phút, tại khu vực Kaesong, vệ tinh hồng ngoại ghi nhận nhiệt lượng từ 6 vị trí mới được bật. Giới chuyên môn nhận định đây là dấu hiệu chuẩn bị triển khai hệ thống pháo phản lực tầm xa. Hơn 200 xe tải quân sự xuất hiện dọc tuyến đường số 1, tạo thành chuỗi di chuyển kéo dài nhiều km. Đến 7 giờ 15 phút, các kênh liên lạc quân sự giữa hai miền bị ngắt. Mọi kết nối cấp cao giữa Seoul và Bình Nhưỡng không còn phản hồi. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc ngay lập tức ra lệnh nâng mức sẵn sàng chiến đấu lên cấp 3. Các đơn vị phòng không được triển khai bổ sung. Một số máy bay trinh sát cất cánh từ căn cứ Suwon bay dọc biên giới để thu thập hình ảnh thực địa. Tại Nhật Bản, lực lượng phòng vệ hàng hải chuyển hướng 2 tàu khu trục đến vùng biển Nhật Bản để theo dõi hoạt động. Bộ Chỉ huy Liên Hợp Quốc tại Hàn Quốc thông báo đang giám sát sát sao mọi di chuyển ở phía Bắc. Bản đồ chiến thuật điện tử hiển thị rõ các cụm di chuyển của Triều Tiên, 3 trung đoàn pháo bờ biển, 2 đơn vị tên lửa phòng thủ và một lữ đoàn cơ giới được ghi nhận rời vị trí cố định. Tại căn cứ không quân gần Pyongyang, một phi đội máy bay tiêm kích đã được tiếp nhiên liệu và sẵn sàng cất cánh. Âm thanh từ thực địa được ghi lại qua kênh truyền phát quân sự, cho thấy tiếng xe cơ giới nổ máy, tiếng loa nội bộ hướng dẫn binh sĩ tập hợp và tiếng còi báo hiệu từng giai đoạn triển khai. Các trạm thông tin Hàn Quốc phân tích rằng việc điều động quy mô này không phải là diễn tập thường kỳ, mà là một động thái chuẩn bị thực sự cho tình huống phản ứng nhanh. Đến 8 giờ 10 phút, Bình Nhưỡng vẫn chưa đưa ra bất kỳ tuyên bố chính thức nào. Tuy nhiên, giới phân tích nhận định Triều Tiên đang chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu toàn diện. Việc tạm ngừng các kênh liên lạc là bước đầu tiên trong quy trình chuẩn bị cho hành động quân sự quy mô giới hạn. Bên phía Hàn Quốc, các trạm cảnh giới được yêu cầu giữ liên lạc 2 phút một lần. Lực lượng tại tiền tuyến nhận chỉ thị, quan sát nhưng không khai hỏa trước. Không khí căng thẳng bao trùm dọc biên giới, dài hơn 200 km. Từng phút trôi qua, mọi radar, camera và hệ thống nghe lén đều tập trung vào phía Bắc. Sự yên ắng tạm thời không làm giảm mức cảnh giác. Trong các trung tâm chỉ huy, từng sĩ quan đều hiểu rằng bất kỳ sai lệch nhỏ nào lúc này cũng có thể trở thành mồi lửa. Cả khu vực chờ đợi bước đi kế tiếp của Triều Tiên. Và chỉ chưa đầy 24 giờ sau, câu trả lời đã xuất hiện bằng một tuyên bố khiến cả thế giới phải chú ý. 22 giờ 15 phút, ngày 21 tháng 3 năm 2011,
Truyền hình quốc gia Triều Tiên phát đi tuyên bố chính thức. Người phát ngôn của Ủy ban Quốc phòng khẳng định Hàn Quốc đã gây ra sự cố đe dọa hòa bình khu vực, đồng thời tuyên bố mở chiến dịch mang tên Ngọn lửa trừng phạt. Mục tiêu của chiến dịch là răn đe và đáp trả hành vi mà Bình Nhưỡng cho rằng gây bất ổn nghiêm trọng. Ngay sau tuyên bố, hệ thống pháo phản lực và pháo tầm xa dọc bờ biển phía Tây đồng loạt được kích hoạt. Vệ tinh của nhiều quốc gia ghi nhận hơn 30 điểm phát nhiệt tăng cao trên mặt đất. Hỏa lực Triều Tiên được bố trí thành 3 cụm: khu vực Kaesong, Nampo và Sinuiju. Mỗi cụm có nhiệm vụ răn đe vào khu vực không có dân cư sát biên giới. 22 giờ 40 phút, các trạm radar Hàn Quốc ghi nhận hàng loạt vệt đạn, pháo tầm xa bay qua vùng đệm nhưng không rơi vào mục tiêu dân sự. Hệ thống cảnh báo quốc gia được kích hoạt, còi báo động vang lên tại các tỉnh giáp giới. Đèn cảnh giới tại khu phi quân sự được bật suốt dọc tuyến. Triều Tiên không tấn công trực diện mà chọn phương án răn đe bằng hỏa lực giới hạn. Các đợt pháo chủ yếu nhằm gây áp lực tâm lý và thử phản ứng của Hàn Quốc. Mỗi đợt chỉ kéo dài chưa đầy 2 phút, khoảng cách bắn được tính toán để không vượt ra ngoài vùng kiểm soát quân sự. Phía Hàn Quốc ngay lập tức phản ứng. Bộ Tổng tham mưu ra lệnh triển khai lực lượng phản ứng nhanh, đặt toàn bộ quân khu miền Bắc trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Hệ thống radar tầm xa Greenpeace và ANT-FOI được chuyển sang chế độ theo dõi liên tục. Hai phi đội tiêm kích F-15 và KF-21 được lệnh trực chiến tại căn cứ Cheongju và Daegu. 23 giờ 5 phút, Trung tâm Chỉ huy Liên Hợp Quốc tại Seoul ra thông cáo khẩn, yêu cầu các bên kiềm chế. Tuy nhiên, radar cảnh giới vẫn liên tục ghi nhận sóng phát xạ từ phía Bắc. Mỗi tín hiệu đều được xác minh để tránh phản ứng sai. Các trạm tác chiến điện tử của Hàn Quốc bắt đầu triển khai nhiễu sóng nhẹ nhằm giảm độ chính xác của hệ thống định vị đối phương. 23 giờ 30 phút, các đơn vị Hải quân Hàn Quốc nhận lệnh tăng cường tuần tra tại vùng biển Hoàng Hải. 3 tàu khu trục trang bị tên lửa phòng không được điều đến khu vực cách biên giới hải giới khoảng 60 km. Đồng thời, Triều Tiên cho khởi động hệ thống radar cảnh giới ven bờ, theo dõi toàn bộ chuyển động tàu chiến đối phương. Trong suốt đêm, các bản tin quốc tế liên tục cập nhật. Hình ảnh hỏa lực sáng rực trên bầu trời khu phi quân sự được ghi lại từ vệ tinh thương mại và lan truyền nhanh chóng. Giới quan sát nhận định, Triều Tiên đang thử giới hạn phản ứng của Hàn Quốc, đồng thời gửi thông điệp rằng họ sẵn sàng leo thang nếu cần. Đến rạng sáng, tình hình tạm ổn định, không có thông tin về thương vong hay thiệt hại cơ sở hạ tầng. Tuy nhiên, toàn bộ tuyến biên giới vẫn đặt trong tình trạng sẵn sàng cao nhất. Hàn Quốc giữ nguyên mệnh lệnh không khai hỏa trước, trong khi phía Triều Tiên tiếp tục duy trì đội hình pháo bờ. Bộ Quốc phòng Nhật Bản và Hoa Kỳ ra tuyên bố chung yêu cầu các bên chấm dứt hành động quân sự. Tuy nhiên, những hình ảnh từ vệ tinh cho thấy các cụm hỏa lực Triều Tiên vẫn giữ nguyên đội hình, không có dấu hiệu hạ nhiệt thực sự. Tại Seoul, các chuyên gia nhận định Triều Tiên đang sử dụng chiến dịch này để gửi thông điệp răn đe và thử phản ứng quốc tế. Họ không muốn chiến tranh toàn diện, nhưng muốn khẳng định sức mạnh và khả năng sẵn sàng chiến đấu. Không khí trong khu vực vẫn nặng nề. Những người lính ở cả hai bên giới tuyến tiếp tục túc trực bên màn hình radar, chờ lệnh. Mọi tín hiệu di chuyển đều được ghi lại, mọi sai lệch đều được báo cáo theo từng phút. Nhưng chỉ vài giờ sau, đường giới tuyến thực sự nổ tung và cơn bão chiến sự đã vượt khỏi tầm kiểm soát. 0 giờ 48 phút, ngày 22 tháng 3 năm 2011, trạm quan sát tiền tiêu Hàn Quốc tại khu vực Cheongwon phát hiện ánh chớp liên tục phía Bắc. Radar mặt đất ghi nhận quỹ đạo đạn pháo tầm xa phóng đi từ 3 vị trí gần Kaesong. Hệ thống cảnh báo tự động chuyển trạng thái khẩn cấp. Còi báo động vang lên dọc tuyến phòng thủ. 0 giờ 50 phút, các quả pháo đầu tiên rơi xuống vùng đệm không có dân cư. Toàn bộ khu vực bị bao phủ bởi khói bụi dày đặc. Lính quan sát báo cáo qua radio, giọng dồn dập. Trung tâm chỉ huy lập tức kích hoạt phản pháo giới hạn, sử dụng pháo tự hành K9 đặt ở phía nam Cheongwon. Mỗi đợt phản ứng chỉ kéo dài 2 phút, đúng quy tắc phòng vệ. 1 giờ 0 phút, Triều Tiên mở rộng tầm bắn. Hơn 30 khẩu pháo bờ biển đồng loạt khai hỏa. Ánh sáng đỏ liên tiếp chiếu sáng cả khu phi quân sự. Các đơn vị Hàn Quốc tăng cường quan sát bằng camera hồng ngoại. Hình ảnh từ vệ tinh cho thấy hai bên đều đang bắn vào khu vực trống, chưa nhằm vào mục tiêu cụ thể. 1 giờ 12 phút, tiếng radio trong phòng chỉ huy dồn dập. Lệnh điều động lực lượng dự bị được phát. Phi đội trực chiến tại căn cứ Daegu nhận lệnh xuất kích. 2 tiêm kích F-15 cất cánh. Nhiệm vụ giám sát vùng trời biên giới, không được phép khai hỏa nếu không bị tấn công trực tiếp. 1 giờ 20 phút, radar Hàn Quốc phát hiện các tín hiệu gây nhiễu mạnh từ hướng Bắc. Tác chiến điện tử của Triều Tiên bắt đầu hoạt động. Sóng liên lạc của một số đơn vị tiền tiêu bị ngắt quãng. Bộ Chỉ huy điều động thiết bị tăng cường sóng dự phòng, đảm bảo liên lạc không bị gián đoạn. 1 giờ 32 phút, Hàn Quốc triển khai hệ thống pháo phản lực Khai 139 nhằm chặn hướng bắn chính từ Kaesong. Hỏa lực đáp trả được điều chỉnh theo tọa độ chính xác từ radar.
cường độ pháo sáng tăng dần. Từng loạt đạn bay cắt qua không trung tạo thành chuỗi ánh sáng kéo dài. 1 giờ 45 phút, truyền hình quốc gia Hàn Quốc phát bản tin khẩn. Người dân tại Seoul và Incheon được khuyến cáo hạn chế di chuyển. Lực lượng cứu hộ được triển khai sẵn ở khu vực phía nam giới tuyến, đề phòng tình huống khẩn cấp. 2 giờ 0 phút, Triều Tiên chuyển hướng hỏa lực sang phía đông, gần khu vực Goseong. Hệ thống phòng thủ bờ biển Hàn Quốc phản ứng bằng loạt pháo sáng để quan sát mục tiêu. Địa hình đồi núi khiến sóng âm phản xạ mạnh, tạo tiếng nổ dội kéo dài hàng phút. 2 giờ 10 phút, Bộ Tổng tham mưu Hàn Quốc xác nhận đây là cuộc giao chiến nghiêm trọng nhất kể từ năm 2010. Toàn bộ đơn vị tại tuyến đầu được lệnh giữ vị trí, tránh mở rộng phạm vi đối đầu. Giới chức quốc phòng Triều Tiên chưa đưa ra bất kỳ tuyên bố nào. 2 giờ 20 phút, các cảm biến từ vệ tinh thương mại ghi nhận nhiệt lượng cao tại khu vực Nam Po. Giới phân tích cho rằng Triều Tiên đang điều chuyển thêm pháo phản lực tầm xa đến biên giới. Tần suất bắn tăng lên từng đợt, mỗi đợt cách nhau 5 phút. 2 giờ 35 phút, trong phòng chỉ huy liên quân, màn hình radar hiển thị hàng trăm chấm sáng di chuyển liên tục. Hệ thống phòng không Patriot và KM-SAM của Hàn Quốc được đặt ở chế độ sẵn sàng khai hỏa nếu phát hiện tên lửa vượt biên. 3 giờ 0 phút, cuộc giao chiến bước sang giờ thứ hai. Tốc độ bắn của cả hai bên giảm dần. Các kíp pháo thủ Triều Tiên thay ca, tín hiệu liên lạc trở lại ổn định. Đội trinh sát Hàn Quốc ghi nhận khu vực biên giới đã hứng hơn 100 quả đạn pháo trong 3 giờ đầu. Không có thương vong dân sự vì phần lớn đạn rơi vào vùng trống. 3 giờ 15 phút, radar Hàn Quốc bắt được tín hiệu di chuyển từ phía Bắc. Một đoàn xe cơ giới gồm 16 chiếc rời khỏi khu vực pháo trận, di chuyển về hướng Bắc. Giới phân tích nhận định, Triều Tiên đang kết thúc giai đoạn răn đe đầu tiên để đánh giá phản ứng của đối phương. 3 giờ 30 phút, Bộ Chỉ huy Liên Hợp Quốc gia tuyên bố yêu cầu hai bên chấm dứt hỏa lực. Hệ thống thông tin quân sự của Hàn Quốc bắt đầu gửi dữ liệu ghi nhận toàn bộ diễn biến để phục vụ điều tra sau này. 4 giờ 0 phút, pháo ngừng bắn hoàn toàn. Bầu trời khu phi quân sự trở lại trạng thái cảnh giới yên ắng, lính quan sát hai bên vẫn túc trực. Các chuyên gia nhận định đây là dấu hiệu cho thấy hai bên đang thử giới hạn phản ứng, chưa muốn leo thang toàn diện. Đến sáng, hình ảnh từ vệ tinh xác nhận hầu hết đơn vị pháo Triều Tiên vẫn giữ nguyên vị trí chiến đấu. Hàn Quốc duy trì trạng thái sẵn sàng cấp 1, phòng ngừa mọi kịch bản. Tình huống đã vượt khỏi khuôn khổ cảnh báo thông thường. Mọi cơ quan chỉ huy trong khu vực đều hoạt động liên tục. Các chuyên gia quân sự đánh giá bán đảo Triều Tiên đã bước vào giai đoạn đối đầu trực tiếp. Nhưng đó vẫn chưa phải đỉnh điểm. Cùng lúc, trên bầu trời phía Nam, những tín hiệu đầu tiên của một cuộc không chiến và chiến tranh mạng quy mô lớn bắt đầu xuất hiện. 6 giờ 0 phút, ngày 2 tháng 3 năm 2011, radar phòng không Hàn Quốc phát hiện 4 tín hiệu lạ di chuyển với tốc độ cao ở độ cao hơn 10.000 m, cách biên giới 30 km. Dữ liệu từ vệ tinh xác nhận đây là máy bay tiêm kích Triều Tiên đang làm nhiệm vụ trinh sát tầm xa. Hệ thống điều khiển không lưu lập tức báo động cấp 1. Hai tiêm kích Hàn Quốc cất cánh từ căn cứ Daegu, hướng thẳng lên vùng trời phía Bắc. 6 giờ 7 phút, hai bên tiếp cận ở khoảng cách 25 km. Radar khóa mục tiêu, nhưng chưa có lệnh khai hỏa. Phi công hai phía trao đổi trên tần số khẩn, giọng ngắt quãng do nhiễu sóng. Các hệ thống định vị bắt đầu bị can thiệp. Cả hai bên đều đang thử giới hạn phản ứng. 6 giờ 10 phút, tín hiệu điện tử bất thường xuất hiện trên toàn bộ dải tần khu vực Seoul. Một loạt máy chủ quốc phòng bị truy cập trái phép. Màn hình trung tâm điều hành xuất hiện thông báo lỗi hàng loạt. Hệ thống mạng tê liệt như bị tắt đồng loạt. Những dòng mã vô hình làm tê liệt cả thành phố. Trong vài phút, các ngân hàng, truyền hình và hệ thống điện lực đều bị ngắt kết nối. Cơ quan an ninh mạng Hàn Quốc xác nhận đang hứng chịu cuộc tấn công kỹ thuật số quy mô lớn, có nguồn gốc từ hàng trăm địa chỉ máy chủ khác nhau. 6 giờ 12 phút, trên không, radar của tiêm kích Hàn Quốc mất tín hiệu trong 10 giây. Một trong hai phi công phải chuyển sang chế độ điều khiển thủ công. Triều Tiên triển khai thiết bị gây nhiễu điện tử từ mặt đất, tạo vùng mù radar tạm thời rộng hơn 40 km. 6 giờ 20 phút, Trung tâm điều hành Hàn Quốc kích hoạt hệ thống phản ứng mạng quốc gia. Các chuyên viên an ninh chuyển sang điều khiển bằng giao thức dự phòng. Dòng lệnh khẩn được truyền qua cáp quang quân sự nội bộ, tách biệt hoàn toàn khỏi mạng dân sự. Cùng lúc đó, 3 máy bay cảnh báo sớm E-737 cất cánh, sử dụng radar chủ động để theo dõi tình hình không chiến. Bầu trời phía nam khu phi quân sự xuất hiện dày đặc tín hiệu. Cả hai bên đều đưa máy bay vào vị trí đối đầu chiến thuật. 6 giờ 27 phút, lệnh phát đi từ Trung tâm Chỉ huy Triều Tiên, triển khai tên lửa tầm trung. 2 quả tên lửa được phóng từ căn cứ gần Wonsan, hướng về vùng biển phía đông. Hàn Quốc phản ứng bằng việc kích hoạt radar mảng pha AN tại Phui và đưa hệ thống phòng thủ Aegis trên tàu khu trục Sejong Đại Đế vào trạng thái sẵn sàng đánh chặn.
Tên lửa bị bắn hạ trước khi tiếp cận vùng đặc quyền kinh tế. Không có thiệt hại, nhưng thông điệp rõ ràng. Triều Tiên đã mở rộng phạm vi tác chiến sang cả không gian trên biển. 6 giờ 30 phút, cuộc tấn công mạng vẫn chưa dừng lại. Các cơ quan tài chính Hàn Quốc phải ngắt toàn bộ hệ thống thanh toán điện tử. Trên màn hình, các kỹ thuật viên liên tục chạy chương trình vá lỗi, gõ lệnh khẩn cấp để khôi phục dữ liệu. Các thành phố lớn rơi vào tình trạng rối loạn liên lạc. Hệ thống tàu điện tạm ngưng hoạt động để bảo đảm an toàn. 6 giờ 40 phút, bầu trời khu vực phía đông bắt đầu xuất hiện hàng chục tín hiệu giao thoa. Các máy bay chiến đấu hai bên quần đảo trong bán kính 40 km, tốc độ di chuyển trung bình 1.200 km/h. Mọi thao tác được kiểm soát nghiêm ngặt để tránh vượt ranh giới quốc tế. 6 giờ 45 phút, radar phát hiện nhiều đốm sáng nhỏ di chuyển ở độ cao thấp. Đây là các máy bay không người lái do Triều Tiên phóng ra, mang nhiệm vụ thu thập dữ liệu điện tử. Hàn Quốc triển khai hệ thống phòng không tầm ngắn để vô hiệu hóa, tránh nguy cơ xâm nhập sâu vào nội địa. 7 giờ 0 phút, Trung tâm tác chiến hỗn hợp báo cáo tình hình song song. Trên không chiến đấu cơ vẫn duy trì đội hình. Dưới mặt đất hệ thống mạng đang được khôi phục từng phần. Cả hai chiến tuyến, thực và ảo, đều đang ở mức căng thẳng cực độ. 7 giờ 15 phút, cuộc chiến kỹ thuật số lan rộng sang các quốc gia lân cận. Nhật Bản ghi nhận tín hiệu tấn công mạng cùng loại, xuất phát từ máy chủ ở vùng Đông Bắc Á. Hoa Kỳ và Liên Hiệp Quốc lên tiếng yêu cầu chấm dứt ngay mọi hoạt động quân sự và mạng. Tuy nhiên, các tín hiệu từ vệ tinh vẫn cho thấy cả hai bên chưa hạ mức cảnh báo. Bầu trời phía Bắc vẫn dày đặc sóng radar, còn trên mạng, hàng trăm hệ thống phòng thủ vẫn đang chống đỡ từng đợt mã độc. Bán đảo Triều Tiên chính thức bước sang giai đoạn đối đầu kép, vừa trên không trung, vừa trong không gian ảo. Mọi ranh giới giữa chiến tranh thực và chiến tranh mạng đã gần như bị xóa nhòa. Và ngay sau đó, giữa đêm yên gió, một lực lượng đặc biệt từ phía Bắc bắt đầu di chuyển. Một chiến dịch bí mật đang được chuẩn bị, đánh dấu bước ngoặt mới của cuộc khủng hoảng. Đêm 2 tháng 3 năm 2011, sau gần 20 giờ căng thẳng liên tục, cường độ pháo bắn hai bên đã giảm xuống. Bầu trời khu vực biên giới chìm trong màn mây dày. Gió thổi mạnh, mưa bắt đầu rơi rải rác dọc khu phi quân sự. Trong điều kiện đó, các đơn vị tiền tiêu khó có thể quan sát bằng thiết bị quang học. 21 giờ 45 phút, một trạm radar mặt đất của Hàn Quốc phát hiện tín hiệu di chuyển nhỏ, cách đường giới tuyến chưa đến 1 km. Tín hiệu này xuất hiện rồi mất, không theo quỹ đạo thông thường của xe cơ giới. Các kỹ thuật viên cho rằng đây có thể là nhóm trinh sát cơ động đang tiếp cận. Lệnh cảnh báo cấp thấp được phát ra, nhưng không có phản ứng nào từ phía Bắc. 22 giờ 10 phút, hệ thống cảm biến tại khu vực phía Tây ghi nhận rung động bất thường. Dữ liệu phân tích cho thấy vật thể di chuyển nhỏ, tốc độ chậm, có khả năng là người. Một đội tuần tra Hàn Quốc được điều động để kiểm tra khu vực nghi ngờ. Họ chỉ tìm thấy vài dấu giày mới trên nền đất ướt và tín hiệu radio yếu từ hướng Bắc. 22 giờ 30 phút, nguồn tin tình báo Hàn Quốc báo cáo có khả năng Triều Tiên đang triển khai đơn vị đặc nhiệm sang khu phi quân sự để cải thiết bị gây nhiễu. Phân tích từ ảnh vệ tinh cho thấy nhiều điểm phát sóng lạ vừa xuất hiện ở dải biên giới phía Tây. Các thiết bị này có nhiệm vụ làm rối loạn tín hiệu radar và thông tin liên lạc tầm ngắn. 22 giờ 50 phút, Bộ Tổng tham mưu Hàn Quốc lập tức kích hoạt chiến dịch Ánh Bình Minh. Nhiệm vụ của chiến dịch là truy tìm và ngăn chặn lực lượng xâm nhập, đồng thời xác định loại thiết bị gây nhiễu. Hai đội phản ứng nhanh được triển khai từ phía nam khu vực Paju, mang theo thiết bị phát hiện tín hiệu điện tử và hệ thống radar di động cỡ nhỏ. 23 giờ 20 phút, mưa lớn hơn. Radio của đội trinh sát Hàn Quốc phát ra tín hiệu tĩnh điện liên tục, chứng tỏ đang bị gây nhiễu cục bộ. Họ tiến sâu vào khu rừng ven biên giới, nơi tín hiệu biến mất hoàn toàn. Các máy ghi âm địa chấn cho thấy chuyển động từ hai hướng, gần như bao vây khu vực giữa rừng. 23 giờ 35 phút, từ căn cứ chỉ huy, radar phát hiện thêm 3 điểm phát sóng mới. Đường tín hiệu của chúng di chuyển đồng thời, tạo thành hình tam giác. Các chuyên gia kỹ thuật xác định đây là phương án gây nhiễu chiến thuật, một cách đánh lạc hướng nhằm buộc đối phương phân tán lực lượng. 23 giờ 50 phút, một nhóm đặc nhiệm Hàn Quốc tiếp cận được vị trí nghi ngờ. Họ tìm thấy thiết bị điện tử nhỏ, kích thước bằng bàn tay, được chôn nông dưới đất, kết nối với anten tạm thời. Thiết bị này phát sóng gây nhiễu trên tần số radar tầm thấp, đủ để làm mờ hình ảnh mục tiêu trên màn hình quan sát. 0 giờ 10 phút, ngày 23 tháng 3, Hàn Quốc thu hồi 3 thiết bị tương tự. Dữ liệu thu được cho thấy tần số phát sóng trùng với thiết bị quân sự Triều Tiên từng được sử dụng trong diễn tập năm 2025. Các nhà phân tích đánh giá đây là hoạt động trinh sát điện tử được chuẩn bị kỹ lưỡng nhằm thu thập phản ứng phòng thủ của Hàn Quốc và tạo sơ hở cho đợt triển khai tiếp theo. 0 giờ 25 phút, phía Hàn Quốc kết thúc chiến dịch Ánh Bình Minh
sau khi thu hồi toàn bộ thiết bị. Tuy nhiên, tín hiệu radio lạ vẫn xuất hiện lẻ tẻ suốt đêm. Trung tâm chỉ huy không thể xác định chính xác liệu còn nhóm đặc nhiệm nào ở lại khu vực hay không. Tại Bình Nhưỡng, truyền thông nhà nước không đưa tin gì về hoạt động quân sự, trong khi đó, các cơ quan tình báo khu vực nhận thấy mức độ mã hóa dữ liệu quân sự Triều Tiên tăng gấp đôi so với trước đó. Mọi hệ thống vệ tinh giám sát đều chuyển sang chế độ quan sát liên tục. Cả khu vực biên giới ngập trong mưa và tín hiệu điện tử đan xen. Hai bên đều không công bố thông tin chính thức, nhưng giới chuyên gia hiểu rằng cuộc chiến không chỉ diễn ra bằng pháo và máy bay, mà còn bằng từng dòng tín hiệu trong bóng tối. Và chính lúc ấy, thế giới đã bắt đầu chú ý. Ngày 24 tháng 3 năm 2011, tại trụ sở Liên Hiệp Quốc, một cuộc họp khẩn được triệu tập sau 48 giờ căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên. Hơn 20 phái đoàn đại diện các nước khu vực tham dự. Trên màn hình lớn trong phòng họp, bản đồ điện tử hiển thị tình hình chiến sự, các vùng có hoạt động pháo và vị trí đóng quân mới của hai bên. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc mở đầu cuộc họp bằng lời kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức. Ông nhấn mạnh rằng mọi hành động quân sự dù giới hạn cũng có thể gây ra hậu quả vượt tầm kiểm soát. Phía ngoài phòng họp, hàng triệu người vẫn theo dõi màn hình, mong chờ một tuyên bố ngừng bắn. Đại diện Việt Nam lên tiếng kêu gọi hai miền Triều Tiên bình tĩnh, tôn trọng luật pháp quốc tế và mở lại kênh liên lạc nhân đạo. Bài phát biểu ngắn gọn, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc điều tra khách quan vụ tiêm kích Việt Nam bị bắn rơi, sự kiện đã khởi đầu cho toàn bộ khủng hoảng. Phái đoàn Hàn Quốc trình bày báo cáo về thiệt hại cơ sở hạ tầng tại các vùng biên giới, các khu dân cư phải sơ tán, nhiều người mất nhà cửa tạm thời, hệ thống điện và nước sinh hoạt bị gián đoạn. Đại diện Triều Tiên đáp lại, cho rằng hành động quân sự của họ chỉ mang tính phòng vệ trước các động thái khiêu khích. Hai bên giữ lập trường riêng nhưng đều tuyên bố không muốn leo thang chiến sự. Tại Washington, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ra tuyên bố ủng hộ giải pháp ngoại giao, đồng thời kêu gọi Triều Tiên chấm dứt hoạt động quân sự. Trung Quốc và Nga cùng đưa ra khuyến nghị chung, đề xuất hai bên ký thỏa thuận ngừng bắn tạm thời, có giám sát của Liên Hiệp Quốc và các tổ chức khu vực. Ảnh vệ tinh được trình chiếu trong cuộc họp cho thấy, phần lớn đơn vị pháo và cơ giới Triều Tiên vẫn ở vị trí cũ, nhưng không có dấu hiệu khai hỏa thêm. Các hệ thống radar Hàn Quốc cũng giảm tần suất phát sóng. Tình hình được đánh giá là tạm thời ổn định, song vẫn tiềm ẩn nguy cơ tái diễn. Phía Hàn Quốc đề nghị mở lại đường dây nóng quân sự giữa hai miền, đồng thời tạo hành lang an toàn để hỗ trợ nhân đạo cho người dân sống trong vùng bị ảnh hưởng. Liên Hiệp Quốc ghi nhận đề xuất và chuẩn bị phái đoàn giám sát đến khu vực trong vòng 24 giờ. Các hãng tin lớn trên thế giới liên tục phát sóng trực tiếp, hình ảnh hàng trăm phóng viên đứng bên ngoài tòa nhà Liên Hiệp Quốc, ánh đèn máy quay bật suốt đêm, cho thấy sự quan tâm toàn cầu đối với khủng hoảng này. Đến cuối ngày, bản tuyên bố tạm thời được thông qua, cả hai bên đều đồng ý xem xét việc ngừng bắn, đồng thời mở lại liên lạc thông qua trung gian quốc tế. Giọng người phát ngôn vang lên dứt khoát, khép lại một ngày căng thẳng nhưng đầy hy vọng. Không khí bên ngoài phòng họp lắng xuống. Trên màn hình các đài truyền hình, dòng chữ tạm ngừng giao tranh, đàm phán đang được tiến hành xuất hiện. Cuộc khủng hoảng tạm được kiểm soát, nhưng hậu quả nhân đạo và những vết nứt ngoại giao vẫn còn đó. Và ngay sáng hôm sau, khi ánh nắng đầu tiên chiếu lên vùng giới tuyến, hai bên bắt đầu bàn về tương lai sau khủng hoảng. Mở ra chương cuối của câu chuyện này. 6 giờ 30 phút, ngày 25 tháng 3 năm 2011, sau 3 ngày liên tiếp đối đầu, hai miền Triều Tiên chính thức thông báo ngừng giao tranh tạm thời. Đường dây nóng giữa hai bộ quốc phòng được khôi phục dưới sự trung gian của Liên Hiệp Quốc. Tất cả đơn vị pháo và cơ giới rút về vị trí ban đầu. Radar hai bên vẫn hoạt động, nhưng tần suất quét đã giảm đáng kể. Bản báo cáo sơ bộ do Liên Hiệp Quốc công bố cho thấy không có thương vong dân sự. Tuy nhiên, hơn 200 công trình hạ tầng tại khu biên giới bị hư hại. Nhiều khu dân cư phải sơ tán khẩn cấp, hàng nghìn người phải sống trong khu tạm trú. Các tuyến giao thông dọc giới tuyến bị gián đoạn, nguồn điện và nước sinh hoạt chưa khôi phục hoàn toàn. Tại Seoul, chính phủ Hàn Quốc công bố chương trình khắc phục hậu quả, tập trung vào ổn định dân sinh và tái thiết khu vực biên giới. Trong khi đó, Bình Nhưỡng tuyên bố chiến dịch ngọn lửa trừng phạt đã hoàn thành mục tiêu răn đe và không có kế hoạch mở rộng. Truyền thông quốc tế đánh giá đây là một trong những cuộc khủng hoảng ngắn nhưng nghiêm trọng nhất trong thập kỷ. Về mặt chiến thuật, các chuyên gia quân sự nhận định cả hai bên đều thể hiện khả năng phản ứng nhanh và kiểm soát chiến trường tương đối chặt chẽ. Tuy nhiên, chuỗi sự kiện này cũng bộc lộ rõ ràng nguy cơ leo thang từ những sai lệch nhỏ trong nhận dạng mục tiêu và điều khiển tự động. Một quyết định sai lệch chỉ vài giây có thể đẩy cả khu vực vào hỗn loạn. Tác động tâm lý của khủng hoảng này vượt ra ngoài biên giới bán đảo. Các quốc gia lân cận đồng loạt nâng mức cảnh báo an ninh. Người dân trong khu vực trải qua nhiều ngày căng thẳng, theo dõi liên tục mọi bản tin quốc tế. Nhiều tổ chức nhân đạo bắt đầu hoạt động, cung cấp thực phẩm và thuốc men cho người dân vùng bị ảnh hưởng.
Trên các kênh truyền hình, hình ảnh những khu nhà bị hư hại xen lẫn với cảnh người dân quay trở lại dọn dẹp. Không có tiếng pháo, chỉ còn tiếng sóng biển nhẹ và dòng radio phát tin tức về việc khôi phục liên lạc. Các chuyên gia gọi đây là khoảng lặng sau cơn bão. Từ góc nhìn chiến lược, vụ việc tiêm kích Việt Nam bị bắn rơi, nguyên nhân khởi đầu của toàn bộ chuỗi khủng hoảng, trở thành bài học lớn về kiểm soát thông tin và quản lý xung đột trong khu vực. Việt Nam, với vai trò bên liên quan, tiếp tục hợp tác trong điều tra quốc tế, nhấn mạnh thông điệp về hòa bình và hợp tác khu vực. Khi mặt trời dần lên trên vùng biển Hoàng Hải, bầu không khí tạm yên ả bao phủ khắp bán đảo. Lính gác hai bên vẫn túc trực, lặng lẽ quan sát qua ống nhòm. Họ hiểu rằng ngừng bắn không đồng nghĩa với kết thúc, mà chỉ là khoảng nghỉ ngắn trước một chương mới đầy thách thức. Chiến sự tạm dừng, nhưng bài học từ những ngày tháng 3 vẫn còn nguyên giá trị. Và từ ánh bình minh ấy, thế giới lại tự hỏi, liệu đây có phải là dấu hiệu cho một kỷ nguyên mới của đối đầu công nghệ và chiến lược răn đe? 3 ngày căng thẳng đã khép lại, nhưng dư âm của cuộc khủng hoảng vẫn khiến cả khu vực phải suy ngẫm. Một sai sót nhỏ cũng đủ để biến bầu trời bình yên thành nơi đầy cảnh giác. Cuộc xung đột này cho thấy, trong thế giới hiện đại, chiến tranh không chỉ nằm trên chiến trường mà còn nằm trong từng quyết định, từng dòng lệnh và cả sự kiềm chế của con người. Chúng ta chỉ có thể giữ hòa bình khi mỗi quốc gia biết dừng lại đúng lúc và hiểu rằng phía bên kia cũng là những con người đang mong được sống yên ổn. Nếu bạn cảm thấy những câu chuyện như thế này giúp hiểu hơn về chiến lược, con người và giá trị của hòa bình, hãy để lại một lượt thích, một bình luận và đăng ký kênh để tôi có thêm động lực làm những video sâu sắc hơn. Hẹn gặp lại bạn trong những tập tiếp theo của chuỗi giả định quân sự.